Chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay mình sẽ tiếp tục chia sẻ cho quý vị và các bạn một cái món chay ngon dễ làm tại nhà. Từ những cái nguyên liệu rất là cơ bản các bạn có thể mua ngoài chợ cũng như là siêu thị. Thì qua vài thao tác chế biến thôi thì mình sẽ được cái món ăn như thế này. Cái món này có tên là chả hoa hồng kho quẹt. Với cái hương vị của kho quẹt thì các bạn biết rồi, nó hơi mặn mặn nè, ngọt ngọt nè, nước thì nó hơi sền sệt. Chúng ta có thể chấm rau. Đó, thì để làm được cái món chả hoa hồng này như thế nào để cái hương vị cũng như là nó khá bắt mắt, nó có cái vị cay nồng, đó, thì hấp dẫn như thế này, thì mời tất cả quý vị và các bạn cùng vào bếp để thực hiện cái món chả hoa hồng kho quẹt cùng kênh Món Ngon Tại Nhà nha. Trước tiên kênh Món Ngon Tại Nhà xin giới thiệu về những cái nguyên liệu rất là cơ bản để quý vị thực hiện cái món chả hoa hồng kho quẹt tại nhà. Thì trước tiên quý vị chuẩn bị cho mình đó là 2 đòn chả. Chả này chả chai quý vị, mình rất là dễ mua. Bên cạnh đó thì chuẩn bị hành lá nè, ớt nè, tỏi nè và một số cộng sả quý vị thấy nè, ở đây là có cộng sả. Về gia vị thì có muối nè, đường, bột ngọt cũng như là hạt nêm chay nha quý vị. Quý vị cũng chuẩn bị cho mình dầu để chúng ta chiên nè, nước mắm để kho quẹt, nước mắm chay quý vị, rồi tương ớt nữa quý vị. Rồi thì đây là tất cả những cái nguyên liệu cơ bản mình đã giới thiệu cho quý vị. Rồi bây giờ mình sẽ bắt tay vào thực hiện cái món chả hoa hồng kho quẹt. Về cái phần chả thì quý vị lưu ý cho mình, khi mà mua chả quý vị chọn những loại chả nó phải dai mới được nha. Cái món này đặc biệt là chả phải dai nè, quý vị xem là cái độ đàn hồi rất là tốt. Mình mua những cái chỗ quen của mình đó quý vị, làm từ tàu hũ ki thì nó sẽ ngon hơn. Rồi cái khâu đầu tiên thì mình sẽ bổ đôi cái đòn chả mình ra. Đó, đòn chả mình rất là dai quý vị, tại vì nó dai ngon thì mình làm cái món này mới được. Thì quý vị sẽ xắt thiệt mỏng nè, cố gắng mình thì xắt không được khéo lắm, quý vị nào khéo tay chút xíu nữa thì chúng ta xắt cái miếng chả mình càng mỏng càng tốt, khoảng dưới 1 cm thôi quý vị, rất là mỏng như thế này nè. Đó, thì lần lượt mình sẽ xắt hết cái đòn chả của mình ra. Đó, đòn chả thứ hai cũng vậy luôn, thì mình cũng trước tiên là bổ làm đôi đi. Thì mình canh khoảng cái mặt dao mình nữa quý vị, nó mỏng khoảng cái mặt dao mình vậy đó, thì mình cứ bổ từ từ xuống, hoặc là quý vị bổ từ ở trên đó, phần trên xuống là ok. Rồi tiếp theo thì sau khi bổ xong thì chúng ta sẽ chuẩn bị cái chảo dầu. Khi chảo dầu nóng lên thì chúng ta sẽ cho dầu vào, đợi cho nó sôi lên thì chúng ta sẽ cho cái phần chả mình chúng ta chiên. Thì quý vị hãy bỏ dầu nhiều chút xíu nha, để cái phần chả mình nó chiên được ngon hơn. Thì khi mà chúng ta chiên thì lưu ý chúng ta phải canh lửa để trung bình thôi quý vị. Đó, để từ từ vào và để trung bình thôi. Khi mà chúng ta chiên như vậy nè, sẽ giúp cái phần chả mình một phần là nó sẽ dai ngon hơn, và kết hợp có dầu ăn một lát mình kho nó cũng sẽ có cái vị béo và rất là ngon quý vị. Và lưu ý cho mình thì cái phần chả này quý vị chỉ chiên một mặt thôi, chứ không cần chiên hai mặt nha quý vị. Tiếp tục để cái phần chả của mình nó nguội lại để mình thực hiện cái món chả hoa hồng kho quẹt thì quý vị cũng băm hết cái phần tỏi nè, phần hành lá. Nếu bà con thường chay thì thế cái này bằng hành bao rô nha. Đó, hành tỏi bằng hành bao rô hết luôn, mình sử dụng gốc hành và cái hành lá luôn. Đó, thì chúng ta cũng băm nhuyễn. Sau khi mà chả của mình nó nguội lại rồi, mình chiên nguội thì quý vị sẽ cuộn lại. Và lưu ý cho mình ở đây, quý vị cuộn cái phần chả này nè, cuộn từ từ thôi, rồi chúng ta sẽ cuộn lại
Nó cuột nhẹ thôi quý vị, giống như bữa hổm mình cuột cái đùi gà rồi đó, mình cứ xoắn lại. Nói chung quý vị cuột sao mà khéo tay dòm nó đẹp là được. Cái cách nào không quan trọng, mà chúng ta có thể cuột lại cái đòn chả mình nó càng giống cái hoa hồng thì càng đẹp. Và lưu ý ở đây là quý vị cuộn cái phần trắng ở trong nha quý vị. Cái phần mình chiên hai mặt á thì mình cuộn lại cái phần mà mình không chiên mình để ở trong, còn cái phần chiên mình để ở ngoài thì nhìn màu sắc một chút á, mình kho nó sẽ hấp dẫn hơn. Đây nè, rồi lưu ý là mình cuột vừa tay thôi nha, cuột cái phần chả hoa hồng này nè, các bạn đừng có siết mạnh quá sẽ làm cái phần chả mình nó nứt á. Mà nếu các bạn mà cuột mà lỏng quá thì nó khi mà chúng ta kho á, nó rất là dễ gọi là bung ra đó quý vị, nó sẽ làm cái món ăn mình nó sẽ không đẹp mắt nữa. Quý vị cuột vừa tay thôi. Thì hai đầu chả này á thì mình làm chắc khoảng được một chục cái hoa hồng đó quý vị, một chục cái bông. Nếu mà những cái phần dư ở ngoài á thì chúng ta có thể để vô kho luôn cũng được, kho quẹt luôn cũng được, thì chúng ta cũng chiên sơ qua thôi để giúp cái thứ nhất là nó lên màu đẹp, thứ hai là ăn nó cũng rất là ngon. Rồi bây giờ mình sẽ làm lại thêm một cuốn nữa cho quý vị dễ xem nha. Đó, cái cọng sả này là mình nên để khoảng 1-2 ngày á, thì cọng sả mình nó sẽ dẻo dai hơn quý vị. Tại vì mình muốn lấy cọng sả nè, khi mình kho á, nó cũng có một cái hương vị sả trong á, nó cũng giúp cái nồi kho quẹt mình nó thơm hơn nữa quý vị. Mà cọng sả này cũng rất là dễ cuộn nha. Đó, mình cuộn rồi mình cuột cũng dễ, mà đặc biệt là quý vị để khoảng 2 ngày thì cọng sả của mình nó sẽ mềm á, nó mềm lại, thì mà chúng ta cuột nó cũng sẽ dễ dàng hơn. Rồi, đây là cái thành phẩm của mình, được khoảng 10 cái hoa hồng. Sau khi mà chúng ta làm xong cái phần hoa hồng này thì chúng ta để dầu vào, đợi chảo nóng, chúng ta bỏ dầu vào, dầu sôi thì chúng ta cũng bỏ cái phần tỏi nè, cũng như là gốc hành á, chúng ta phi cho thơm lên. Rồi bây giờ quý vị cho mình một muỗng canh nước mắm nha. Nước mắm này là nước mắm chai nha quý vị. Kho quẹt thì chúng ta sẽ làm bằng nước mắm chai. Tiếp theo là quý vị cũng cho mình nước vào, thì cứ một muỗng nước mắm thì quý vị cho mình 3 muỗng canh nước. Đó, bây giờ cứ đun sôi với lửa vừa thôi nha quý vị. Đó, 3 muỗng canh nước, rồi đun sôi với lửa vừa. Khi mà nó sôi lên, đó, cái phần nước với nước mắm mình sôi lên thì mình sẽ cho một muỗng đường vào. Đường mình sử dụng đường cắt trắng luôn nha. Tiếp theo là một muỗng canh hạt nêm, 1/4 muỗng muối. Rồi sau khi mà nó sôi lên đó quý vị, chúng ta sẽ cho cái phần hoa hồng của mình vào. Đó, giờ nó vàng ươm rất là ngon quý vị. Một lát chúng ta kho lên nó sẽ lên màu rất là đẹp. Tiếp tục là quý vị cho mình một muỗng canh. Đó, tương ớt bỏ vào thì nó sẽ tăng cái hương vị cái nồi kho quẹt mình. Nó cũng giúp một phần á, nó giúp cái nước mình nó sệt ngon hơn nữa quý vị. Thì bây giờ quý vị là quý vị dùng đũa, chúng ta đảo nhẹ nhẹ những cái cuộn hoa hồng mình nè, cho nó thấm đều cái gia vị nước mắm của mình vào á, hoặc là chúng ta dùng những cái nước á, chúng ta tưới lên một chút xíu. Thì lâu lâu á, khoảng 5 phút thì chúng ta đảo một lần nha quý vị. Thì bây giờ chúng ta để lửa riu riu thôi, và chúng ta kho để trung bình á, để trung bình rồi hơi nhỏ hơn trung bình chút xíu, nhưng mà đừng có để nhỏ quá. Chúng ta cứ để cho nó kho một lát cho nó kẹo lại, cho nó sánh lại nè. Bây giờ á, cái nồi kho quẹt mình nó gần được rồi nè. Nước kho quẹt bây giờ nó cũng rất là sánh lại nè quý vị, cái màu lên rất là đẹp nha. Đó, bây giờ nước kho quẹt của mình đã được rồi nè. Đó, bây giờ những cái cuộn hoa hồng của mình cũng rất là hấp dẫn ha. Cái này như là hoa hồng vàng đi, nói cho vui hơn các bạn. Đó, bây giờ được thì chúng ta hạ lửa xuống
để lửa nhỏ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cho phần hành lá vào. Nếu bà con ăn thuần thì chúng ta thuần chay á, thì chúng ta thay thế hành bao rô. Rồi để cho nó có hương vị cay cay á, thì bây giờ chúng ta sẽ cho ớt vào. Tùy quý vị cho ăn ít hay ăn nhiều thôi. Ăn ớt ít hay ăn nhiều. Rồi để khi mà quý vị đem ra dĩa trang trí á, thì quý vị để nó sẽ đứng lên. Lúc mà chúng ta làm á, lưu ý chúng ta phải test thử. Chúng ta phải để thử coi nó cái cuộn hoa hồng mình nó có thể đứng được không, rồi chúng ta điều chỉnh lại nha. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh cho nó đứng lên. Nó nhìn rất là hấp dẫn ha. Nước bây giờ cũng vừa ăn nữa quý vị, hơi sình sệt rồi nè. Đó, giờ chúng ta sẽ cho những cái trái ớt vào. Đó, cái này chúng ta trang trí thôi. Khi mà đem ra tiệc hay gì đó, tiệc nhỏ hay gì đó, tiệc gia đình đó quý vị, chúng ta có thể để vô chúng ta trang trí thôi. Còn nếu chúng ta ăn luôn á, chúng ta dùng luôn thì chúng ta để vài miếng ớt lên cũng được. Đó, còn mình để cho nó đẹp á thì chúng ta để một khúc ớt vào. Đó, bây giờ xong rồi nè, quý vị gãi miếng hành lên. Rồi bây giờ mình cho miếng tiêu lên nữa cho nó tăng cái hương vị của cái món kho quẹt mình lên. Đó, rất là bắt mắt nha quý vị. Rất là dễ làm luôn. Nồi kho quẹt này nè, mà quý vị mà chấm với rau sống ha, rồi ăn chung với bún, hay là mình nói chung mình ăn cơm á mà có nồi kho quẹt nè, mình chan với miếng cơm trắng ăn cũng rất là ngon. Đó, sau đây là mình đã hoàn thành cái món chả hoa hồng kho quẹt. Cảm ơn các bạn luôn ủng hộ kênh mình. Nếu bạn nào chưa đăng ký á, thì nhớ đăng ký ủng hộ kênh mình nha, để khi mà mình có video mới á, các bạn sẽ xem được sớm nhất á. Nhớ ấn chuông luôn nha các bạn. Xin chào tạm biệt tất cả quý vị các bạn.